Đầu năm 2026, lãnh đạo quân đội Iran tướng Amir Hatami tuyên bố rằng nếu Iran cảm thấy mối đe dọa rõ rệt từ bên ngoài, họ có thể hành động trước, tức là thực hiện tấn công phủ đầu để tự vệ, chứ không đợi bị tấn công trước đã. Bối cảnh của tuyên bố này từ phía Iran là gì? Đó là căng thẳng gia tăng giữa Iran và phía Mỹ cũng như Israel. Đó là biểu tình lớn ở Iran đang lan rộng do khủng hoảng kinh tế và một số bất đồng. Và Mỹ đưa ra cảnh báo sẽ can thiệp. Điều này khiến Iran phản ứng mạnh, coi đó là lời đe dọa can thiệp trực tiếp vào nội bộ Iran. Vì sao Iran và Mỹ từ bạn hóa thù? Khi nói đến mối quan hệ phức tạp giữa Iran và Mỹ thì hẳn câu hỏi đầu tiên hiện ra phải là Iran có điều gì hấp dẫn trong mối quan hệ với Mỹ? Nếu bỏ qua câu chuyện khẩu hiệu, hạt nhân hay những vấn đề lịch sử mà chỉ nhìn bằng con mắt địa lý và tài nguyên thì chúng ta sẽ thấy Iran là một đất nước mà Mỹ rất khó bỏ qua, thậm chí là rất đáng để làm bạn. Iran đứng đúng chỗ và giữ đúng thứ mà Mỹ luôn quan tâm. Trước hết là vị trí địa lý. Iran nằm ngay giữa Trung Đông, nối liền Trung Á, Nam Á và khu vực Kafka. Nhưng quan trọng nhất là Iran án eo biển Hormuz. Eo biển Hormuz là nơi nào? Đây là con đường mà mỗi ngày khoảng 1/5 lượng dầu mỏ thế giới phải đi qua. Vậy nên, eo biển Hormuz giống như van xăng, van dầu của nền kinh tế toàn cầu. Cái van này mà mở thì giá dầu ổn định, lạm phát cũng dễ thở. Van này mà bị đóng lại hoặc đơn giản bị trúc trắc thì cả thế giới sẽ căng thẳng. Với Mỹ, một Iran thân thiện đồng nghĩa với việc cái van này bớt nguy hiểm hơn rất nhiều với phía Mỹ. Nhưng không chỉ có eo biển Hormuz mà ngay tại đất của Iran thì họ cũng sở hữu một thứ tài nguyên mà Mỹ cũng rất cần thiết, đó là dầu mỏ và khí đốt. Iran nằm trong nhóm đầu thế giới về trữ lượng cả hai loại tài nguyên này. Dầu của Iran không chỉ nhiều mà còn dễ khai thác, tức là khai thác chi phí thấp hơn nhiều so với nơi khác. Khí đốt của Iran cũng thuộc vào hàng lớn nhất thế giới, nhưng vì bị cấm vận nên chưa xuất khẩu được mạnh. Với Mỹ và các nước phương Tây, Iran giống như một kho năng lượng khổng lồ nhưng đang bị khóa cửa. Nếu Iran là bạn, kho đó có thể mở ra giúp thị trường năng lượng bớt căng thẳng và bớt phụ thuộc vào những nguồn rủi ro khác. Ngoài dầu và khí, Iran còn sở hữu rất nhiều khoáng sản, đồng, sắt, kẽm cho đến các loại khoáng sản quan trọng cho công nghiệp hiện đại. Trong bối cảnh mà nước Mỹ muốn giảm lệ thuộc vào chuỗi cung ứng từ Trung Quốc, thì một Iran được hội nhập kinh tế sẽ là nguồn bổ sung rất đáng giá. Cái này thì nó không ồn ào như dầu mỏ, nhưng về lâu về dài thì lại cực kỳ quan trọng. Một điểm nữa mà ít người để ý, đó là việc Iran nằm trên các tuyến giao thông cực kỳ quan trọng. Nhìn bản đồ sẽ thấy, Iran giống như một cây cầu nối nhiều khu vực với nhau. Nếu quan hệ tốt, Iran có thể trở thành tuyến trung chuyển hàng hóa, có thể là cửa ngõ vào Trung Á, có thể là điểm nối giữa châu Á và châu Âu. Như vậy, Iran là trục giao thông, năng lượng, kinh tế của cả khu vực, điều mà Mỹ luôn muốn kiểm soát hoặc ít nhất là không để rơi vào tay một đối thủ nào đó. Cuối cùng là con người về thị trường. Iran có khoảng 90 triệu dân, dân số Iran rất đông, trình độ học vấn khá, tầng lớp trung lưu lớn. Đây không phải là một nước chỉ sống nhờ bán tài nguyên, mà là một thị trường tiêu thụ lớn, nơi các công ty của Mỹ từng rất muốn quay lại mỗi khi cấm vận được nới lỏng. Với Mỹ, một nước Iran thân thiện không chỉ bán dầu mà còn mua hàng, mua công nghệ, mở ra cơ hội làm ăn dài hạn với nước Mỹ. Vậy là Iran có gần như mọi thứ mà nước Mỹ cần, nào là địa lý, nào là tài nguyên, nào là vị trí chiến lược, nào là năng lượng dồi dào, nào là khoáng sản phong phú, nào là dân số lớn, nào là ảnh hưởng ở khu vực rất mạnh. Vấn đề không phải là Iran thiếu giá trị để làm bạn, mà là Iran không muốn làm bạn theo điều kiện của Mỹ. Và chính sự không chịu này mới là rào cản lớn nhất giữa hai quốc gia. Hai quốc gia này từng rất thân thiện nhưng bây giờ lại đối đầu với nhau. Hãy đặt vào bối cảnh trong mối quan hệ giữa Iran và Mỹ. Đó là sau Thế chiến thứ hai, thế giới bước vào chiến tranh lạnh. Mỹ và Liên Xô chia ảnh hưởng toàn cầu. Lúc này Iran nằm ở một vị trí mà nếu nhìn trên bản đồ, bất kỳ nhà chiến lược nào cũng mong muốn sở hữu. Bởi vì Iran nằm sát với Liên Xô. Iran nằm sát với Liên Xô, cụ thể là ở phía Bắc, tiếp giáp với vùng Azerbaijan, Armenia và Turkmenistan, lúc đó thì thuộc Liên Xô. Với nước Nga ngày nay thì Iran và Nga không có biên giới ở trên bộ, nhưng có vùng biên giới tiếp giáp ở khu vực biển Caspi. Iran cũng an ngữ ở Trung Đông và sở hữu trữ lượng dầu mỏ khổng lồ như đã nói. Thế nên với Mỹ, Iran không chỉ là một quốc gia mà là một tiền đồn. Và vị vua cuối cùng của Iran là người Mỹ rất thích, Shah Mohammad Reza Pahlavi. Ông vua này thân phương Tây, mở cửa cho doanh nghiệp và cố vấn của Mỹ. Đổi lại, Mỹ bảo vệ cho ngai vàng của ông ta. Vũ khí Mỹ, huấn luyện Mỹ, tình báo Mỹ, tất cả đều có mặt ở Iran. Iran lúc đó là một đồng minh kiểu mẫu của Mỹ. Nhưng rồi mọi thứ lại đổ vỡ từ dầu mỏ. Năm 1951, Iran có một vị thủ tướng có tên là Mohammad Mossadegh. Ông này đưa ra một quyết định khiến cả thế giới phương Tây nổi giận, đó là quốc hữu hóa ngành dầu mỏ.
Trước đó, dầu Iran nằm trong tay của người Anh. Người Iran đào dầu và người Anh thì hưởng lợi. Còn vị thủ tướng thì nói rằng dầu này là của người dân Iran. Với người Iran, ông là anh hùng. Với Anh và cả Mỹ, ông là một sự nguy hiểm. Mỹ khi đó lo sợ rằng Iran độc lập về kinh tế có thể trượt khỏi quỹ đạo phương Tây và thậm chí nghiêng về phía Liên Xô. Và thế là CIA của Mỹ vào cuộc. Năm 1953, Mỹ và Anh tiến hành chiến dịch Ajax. Ajax này thì có liên quan gì đến câu lạc bộ Ajax Amsterdam ở Hà Lan hay không? Hãy cùng nói một chút. Ajax là tên một anh hùng trong thần thoại Hy Lạp. Đây là một chiến binh nổi tiếng trong các cuộc chiến thành Troy, được mô tả là rất mạnh và rất trung thành. Là người ra tay quyết định khi cục diện chiến tranh bế tắc. Có thể cái tên Ajax Amsterdam cũng được lấy theo tên anh hùng này. Còn với Mỹ, chiến dịch Ajax là để kích động biểu tình, mua chuộc tướng lĩnh và để gây hỗn loạn. Cuối cùng thì thủ tướng Mossadegh bị lật đổ và vua Mohammad Reza Pahlavi quay trở lại ngai vàng. Đây là khoảnh khắc định mệnh. Dù phải hơn 60 năm sau, CIA mới chính thức thừa nhận vai trò của mình. Nhưng trong tâm thức của người Iran, bản án đã có từ năm 1953. Sau đảo chính thì vua Pahlavi cai trị Iran bằng quyền lực tuyệt đối. Quan trọng nhất, ông bị xem là không có tiếng nói mà thân phương Tây. Mỗi căn cứ quân sự của Mỹ, mỗi hợp đồng dầu khí, mỗi cố vấn phương Tây đều khiến người dân Iran cảm thấy không hài lòng. Và thế là đến năm 1979, một trong những bước ngoặt lớn nhất của lịch sử hiện đại Iran đã xuất hiện. Dưới sự lãnh đạo của lãnh tụ tối cao Ayatollah Ruhollah Khomeini, hàng triệu người Iran đứng lên thực hiện cách mạng Hồi giáo. Vua Pahlavi đã bỏ chạy, chế độ quân chủ sụp đổ, Iran chuyển sang một mô hình hoàn toàn mới, đó là Cộng hòa Hồi giáo. Với chính quyền mới, Mỹ là đối lập và Mỹ là nguồn gốc của mọi khó khăn cũng như đau khổ. Đến lúc này thì đã có những hành động xuất hiện. Và đó chính là sự kiện khủng hoảng con tin vào cuối năm 1979, tháng 11 năm 1979. Sinh viên Iran đã chiếm đại sứ quán Mỹ tại Tehran. Hơn 50 nhà ngoại giao Mỹ bị giam giữ trong tổng cộng là 444 ngày. Với Iran, đây là sự trả thù cho sự kiện năm 1953 và chấm dứt biểu tượng can thiệp của Mỹ. Và với Mỹ, điều này ảnh hưởng đến quốc thể và một thách thức chưa từng có đã xuất hiện. Tổng thống Mỹ lúc bấy giờ đã bất lực, chiến dịch giải cứu con tin cũng đã thất bại, quan hệ ngoại giao giữa hai nước chấm dứt hoàn toàn và chưa bao giờ nối lại cho đến tận ngày hôm nay. Thế là từ giai đoạn này, mối quan hệ giữa Mỹ-Iran chuyển sang trạng thái không chiến tranh trực tiếp nhưng đối đầu ở khắp mọi nơi. Mỹ thì cấm vận Iran và gọi Iran là quốc gia bảo trợ khủng bố, còn Iran thì hỗ trợ các lực lượng chống Mỹ và Israel. Iran cũng nỗ lực để mở rộng ảnh hưởng trong khu vực. Nhưng kịch tính trong mối quan hệ giữa đôi bên chưa dừng lại ở đó. Điều trớ trêu là trong lúc công khai coi Iran là kẻ thù, Mỹ lại bí mật bán vũ khí cho Iran. Bạn không nghe nhầm đâu, Mỹ đã bán vũ khí cho Iran trong bê bối Iran-Contra. Contra ở đây nghe giống tên một game phải không nào? Và game Contra dường như cũng được lấy cảm hứng một phần. Dường như và cảm hứng thôi nhá, chứ không phải là bê nguyên. Contra ở đây có nghĩa là chống lại, là phản công, là đối kháng. Và game lấy bối cảnh một hòn đảo xa xôi ở châu Mỹ. Vụ Iran-Contra xảy ra dưới thời của Tổng thống Ronald Reagan thập niên 1980 cũng liên quan đến châu Mỹ và tất nhiên là phải liên quan đến Iran. Khi này thì Mỹ bên ngoài vẫn đang công khai coi Iran là kẻ thù và áp đặt cấm vận vũ khí rất nghiêm. Mỹ tuyên bố không bao giờ thương lượng với Iran. Nhưng phía hậu trường, Mỹ lại làm điều ngược lại, đó là bí mật bán vũ khí cho Iran thông qua những kênh trung gian. Lý do Mỹ làm việc này là vấn đề con tin. Thời điểm đó thì một số người Mỹ đang bị các nhóm vũ trang thân Iran giam giữ ở Trung Đông. Mỹ hy vọng rằng nếu mà bán vũ khí bí mật thì Iran sẽ dùng ảnh hưởng của mình để giúp giải cứu các con tin này. Đây là một sự thỏa hiệp rất thực dụng, đi ngược hoàn toàn với những tuyên bố cứng rắn của nước Mỹ trước công chúng. Nhưng bê bối không dừng lại ở đó. Số tiền thu được từ việc bán vũ khí cho Iran thì lại không quay trở lại ngân sách của nước Mỹ, mà được chuyển bí mật tài trợ cho lực lượng Contra ở Nicaragua. Nicaragua là một đất nước ở Trung Mỹ và cũng có bối cảnh giống như ở trong game Contra. Khi vụ việc bị báo chí phanh phui vào năm 1986 thì nước Mỹ bị rúng động. Công chúng mới phát hiện ra rằng chính phủ đã nói một đằng làm một nẻo, vừa coi Iran là kẻ thù, vừa âm thầm giao dịch vũ khí. Còn với Iran thì sự việc này càng củng cố niềm tin của họ rằng nước Mỹ không có bạn hay là không có thù, chỉ có lợi ích là thôi. Thế kỷ 20 là vậy. Sang thế kỷ 21, năm 2002, Tổng thống Mỹ gọi Iran là thành viên của trục ma quỷ, căng thẳng leo thang qua chương trình hạt nhân. Iran thì nói rằng họ cần hạt nhân vì năng lượng và an ninh. Mỹ thì nói rằng Iran có hạt nhân khả năng sẽ làm bom và Iran không được phép có bom. Thế là cấm vận lại chồng cấm vận. Kinh tế Iran khó khăn nhưng mà Iran không lùi bước. Năm 2015, Mỹ và Iran ký thỏa thuận hạt nhân.
Lần đầu tiên sau hàng chục năm, hai bên ngồi nói chuyện với nhau một cách nghiêm túc. Iran hạn chế hạt nhân, Mỹ thì nới lỏng những cái lệnh trừng phạt của mình. Nhưng hy vọng này cũng rất ngắn ngủi, bởi Mỹ đã rút khỏi thỏa thuận và mọi thứ quay trở về điểm xuất phát. Đến năm 2020, Mỹ ám sát tướng Soleimani, Iran đáp trả bằng tên lửa vào căn cứ của Mỹ. Chiến tranh tổng lực không diễn ra, nhưng ranh giới bị xóa nhòa. Rồi trong những năm gần đây, mối quan hệ giữa Iran và Mỹ nóng lên thông qua Israel. Câu hỏi được đặt ra là vì sao không dễ hòa giải mối quan hệ giữa Iran và Mỹ? Bởi đây không chỉ là những mâu thuẫn liên quan đến chính trị, ở đây nó còn liên quan đến lịch sử, đến câu chuyện của danh dự dân tộc, đến những vấn đề truyền đời. Iran và Mỹ từ bạn hóa thù không phải vì ban đầu họ ghét nhau, ban đầu họ vẫn là bạn, mà vì điều gì có lẽ nghe xong câu chuyện này các bạn cũng đã hiểu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.